Với hơn 4 tỷ đô la Mỹ doanh số mỗi năm, muối hồng Himalaya đã trở thành một trong những loại muối nổi tiếng nhất trên thế giới. Nó xuất hiện khắp nơi, từ các nhà hàng sang trọng, siêu thị cao cấp cho đến những video trên mạng xã hội. Người ta quảng cáo rằng loại muối này chứa tới 84 loại khoáng chất, có thể giúp thải độc cơ thể, cân bằng độ pH, cải thiện giấc ngủ, làm đẹp da, thậm chí còn tốt hơn rất nhiều so với muối ăn thông thường. Giá của nó cũng không hề rẻ, thường cao gấp khoảng 10 đến 30 lần muối trắng. Nhưng cũng chính vì thế mà rất nhiều người bắt đầu nghi ngờ, liệu muối hồng Himalaya có thực sự thần kỳ như lời đồn hay tất cả chỉ là một màn tiếp thị quá giỏi? Điều thú vị là câu trả lời lại nằm ở giữa hai thái cực. Muối hồng Himalaya chắc chắn rồi không phải là hàng giả. Nó hoàn toàn có thật và là một sản phẩm địa chất vô cùng đặc biệt. Nhưng những công dụng thần dược mà nhiều người truyền tai nhau thì phần lớn lại không có đủ bằng chứng khoa học. Để hiểu vì sao có một loại muối lại có thể tạo ra cả một ngành kinh doanh khổng lồ, chúng ta phải quay ngược thời gian hàng trăm triệu năm trước, về thời điểm trái đất còn chưa hề có dãy Himalaya hùng vĩ như ngày nay. Đầu tiên cần phải hiểu, muối hồng Himalaya là gì, nó có thực sự đến từ dãy Himalaya hay không. Nó sẽ khiến bạn phải thất vọng. Rất nhiều người bất ngờ là muối hồng Himalaya lại không được khai thác ở trên đỉnh Himalaya, cũng không phải lấy từ tuyết tan hay là những khe núi phủ đầy băng giá như nhiều quảng cáo khiến chúng ta tưởng tượng. Nếu có ai đó nghĩ rằng có những người thợ đang leo lên gần đỉnh Everest để đục từng cục muối mang xuống thì đó hoàn toàn là trí tưởng tượng tạo ra mà thôi. Nguồn gốc của loại muối này thực ra thì đến từ một mỏ muối thuộc Pakistan, mỏ muối Kheura thuộc tỉnh Punjab. Đây là mỏ muối lớn thứ hai trên thế giới và cũng là mỏ muối nổi tiếng nhất trên hành tinh. Từ đây mỗi năm hàng trăm nghìn tấn muối được khai thác rồi xuất khẩu đi hơn 100 quốc gia. Và điều khiến cái tên Himalaya dễ gây hiểu lầm nằm ở vị trí địa chất. Cái mỏ muối này, mỏ muối Kheura, nằm ở vùng chân núi của hệ thống Himalaya, cách dãy núi chính khoảng vài trăm cây số, tức là có liên quan nhưng mà nó cũng xa lắc xa lơ. Về mặt địa chất, khu vực này hình thành trong cùng quá trình kiến tạo nên dãy núi Himalaya ngày nay. Vì vậy người ta gọi sản phẩm là muối hồng Himalaya. Nói cách khác thì tên này cũng không hoàn toàn sai, nhưng mà thực sự nó cũng không đúng theo cách mà nhiều người vẫn hình dung. Thực tế hơn 90% lượng muối hồng Himalaya trên thị trường hiện nay đều có nguồn gốc từ Pakistan. Nhiều người khó tính thì bảo là chả liên quan gì đến Himalaya. Đây cũng là một trong những mặt hàng xuất khẩu nổi tiếng nhất của quốc gia Nam Á này. Ngoài muối ăn, từ những khối muối khổng lồ, người ta còn chế tạo ra đèn ngủ, gạch xây spa, bàn massage, thớt, cốc uống nước, đĩa nướng thịt và vô số những sản phẩm trang trí khác. Một loại đá từng nằm yên dưới lòng đất hàng trăm triệu năm, giờ đây đã trở thành một ngành công nghiệp mang về hàng chục triệu đô la Mỹ mỗi năm cho riêng đất nước Pakistan. Thế nhưng cái vấn đề tiếp theo mới thực sự hấp dẫn. Nếu muối này không phải được tạo ra từ tuyết Himalaya, vậy thì nó xuất hiện từ đâu? Vì sao giữa vùng núi lại tồn tại những quả núi gần như hoàn toàn làm bằng muối? Muốn trả lời, một lần nữa, hãy quay lại thời điểm ngay cả dãy Himalaya còn chưa được sinh ra. Chúng ta hãy quay ngược thời gian về khoảng 550 cho đến 600 triệu năm trước. Khi đó trái đất rất khác với ngày nay. Chưa có dãy Himalaya, chưa có đỉnh Everest, thậm chí phần lớn các loài động vật trên cạn còn chưa xuất hiện. Nơi ngày nay là miền Bắc Pakistan khai thác muối, khi ấy lại nằm dưới một vùng biển nông rộng lớn thuộc đại dương cổ. Trong hàng triệu năm, nước biển liên tục bốc hơi dưới khí hậu nóng khô. Khi nước bốc hơi, muối không thể bay theo mà nằm lại dưới đáy biển. Lớp này chồng lên lớp khác, năm này lại qua triệu năm khác, dần dần tạo thành những tầng muối dày hàng chục mét, rồi hàng trăm mét, rồi sau đó qua hàng chục triệu năm, nó hình thành đất liền như ngày nay. Đó là lý do nhiều nhà địa chất gọi muối hồng Himalaya là hóa thạch của đại dương cổ. Thứ bạn cầm trên tay thực chất là phần còn sót lại của những năm tháng xưa cũ. Những lớp muối tại mỏ Kheura hiện nay có nơi dày tới hàng trăm mét. Các nhà địa chất ước tính trữ lượng của mỏ muối lên đến hàng chục tỷ tấn, đủ để nhân loại khai thác thêm nhiều thế kỷ nữa mà vẫn chưa hết. Vì vậy mặc dù nhu cầu trên thế giới ngày càng tăng, người Pakistan vẫn khá tự tin rằng nguồn tài nguyên này sẽ còn phục vụ rất lâu dài. Một điều ít người biết đến chính là màu hồng nổi tiếng của loại muối này cũng được tạo ra trong suốt hành trình địa chất kéo dài hàng trăm triệu năm. Trong quá trình các lớp muối bị nén chặt, nhiều khoáng chất khác nhau như là sắt, magie, kali, canxi hòa lẫn vào tinh thể muối. Hàm lượng của chúng không lớn nhưng đủ để tạo nên những màu sắc rất đặc trưng. Các khối muối màu hồng nhạt như những cánh hoa đào, có khối lại ngả sang màu cam, đỏ hoặc thậm chí là hơi tím. Chính sự đa dạng này khiến mỗi viên muối gần như không viên nào giống với viên nào hoàn toàn. Thế nhưng nguồn gốc địa chất mới chỉ là một nửa của câu chuyện. Nửa còn lại lại gắn liền với truyền thuyết nổi tiếng kéo dài hơn 2.300 năm. Đó là câu chuyện về một đoàn quân của một vị vua lừng danh đã vô tình phát hiện ra mỏ muối này nhờ những con ngựa của mình.
Và đó cũng chính là lý do khiến muối hồng Himalaya luôn gắn liền với cái tên của một trong những nhà chinh phạt vĩ đại nhất lịch sử nhân loại. Và phải chăng vì thế nên nó đắt? Đó là truyền thuyết gắn liền với cuộc viễn chinh của Alexander Đại Đế, một vị vua từng xây dựng một trong những đế chế rộng lớn nhất trong lịch sử nhân loại. Năm 326 trước công nguyên, sau khi chinh phục đế quốc Ba Tư, Alexander tiếp tục đưa quân tiến về phía đông. Đoàn quân của Alexander Đại Đế có hàng chục nghìn người đã vượt qua những vùng núi hiểm trở để tiến vào khu vực ngày nay là Pakistan. Trên đường hành quân, người ta kể rằng những con ngựa trong đoàn bỗng dừng lại trước các vách đá, liên tục liếm những tảng đá màu hồng. Ban đầu binh lính tưởng ngựa chỉ đang gặm đá vì đói, nhưng khi họ tò mò bẻ thử một mảnh nhỏ và nếm, tất cả đều ngạc nhiên vì nó mặn chát. Nếu câu chuyện này là đúng, thì chính những con ngựa mới là những nhà địa chất đầu tiên phát hiện ra mỏ muối nổi tiếng bậc nhất trên thế giới. Tuy nhiên, các nhà sử học hiện đại cho rằng đây nhiều khả năng chỉ là một truyền thuyết dân gian. Hiện chưa có bằng chứng lịch sử chắc chắn chứng minh quân đội Alexander là những người đầu tiên phát hiện ra mỏ muối. Điều chắc chắn là từ hàng nghìn năm trước, muối đã là một tài nguyên cực kỳ quý giá. Ngày nay chúng ta chỉ cần một ít tiền là mua được cả cân muối, nhưng trong quá khứ, mọi chuyện lại khác rất nhiều. Ngày xưa, quý tộc và những người giàu mới được dùng muối. Có lẽ chính những người Anh là những người đã kể ra câu chuyện này. Và trong nhiều thế kỷ, việc khai thác muối tại Pakistan vẫn chủ yếu mang tính thủ công. Người dân dùng búa và đục để tách từng khối muối ra khỏi vách đá, rồi vận chuyển bằng sức người hoặc súc vật. Mọi chuyện thay đổi vào thế kỷ 19 khi khu vực này nằm dưới sự cai trị của đế quốc Anh. Các kỹ sư người Anh nhanh chóng nhận ra giá trị kinh tế khổng lồ của mỏ muối này. Họ xây dựng hệ thống đường hầm quy mô lớn, đưa đường sắt cỡ nhỏ vào tận trong lòng núi để vận chuyển muối ra ngoài, đồng thời áp dụng nhiều phương pháp khai thác hiện đại hơn. Nhờ những phương pháp này, rất nhiều đường hầm trong mỏ đã tồn tại hơn một thế kỷ vẫn ổn định. Đây được xem là một trong những mô hình khai thác muối hiệu quả và an toàn nhất trên thế giới. Ngày nay thì mạng lưới đường hầm bên trong Kera đã dài hơn 40 cây số. Nhưng khách du lịch mới chỉ được tham quan một phần rất nhỏ. Bên trong có cả đường ray, xe điện, hồ nước mặn, nhà thờ Hồi giáo xây hoàn toàn bằng gạch muối, mô hình thu nhỏ của nhiều công trình nổi tiếng và những căn phòng trị liệu bằng không khí dầu muối. Thế nhưng điều khiến muối hồng Himalaya nổi tiếng toàn cầu lại không nằm ở những đường hầm đẹp mắt đó. Thứ khiến nó được bán với giá trị cao gấp hàng chục lần muối thường chính là lời quảng cáo rằng nó chứa tới 84 loại khoáng chất, tốt cho sức khỏe hơn hẳn muối trắng và gần như là một siêu thực phẩm hoặc là một siêu gia vị. Vậy con số 84 ấy có thật hay không? Và nếu đúng, liệu nó thần kỳ như người ta vẫn nói? Điều thú vị nhất của câu chuyện sẽ đến ngay sau đây. Đây có lẽ là câu quảng cáo nổi tiếng nhất về muối hồng Himalaya. Muối hồng chứa tới 84 khoáng chất. Chỉ cần lên mạng tìm kiếm, bạn sẽ dễ dàng bắt gặp những lời giới thiệu như muối hồng chứa 84 loại khoáng chất quý hiếm, giàu khoáng chất hơn muối thường hay thậm chí loại muối hoàn hảo nhất mà thiên nhiên ban tặng. Đầu tiên cần phải khẳng định là con số 84 cũng không hoàn toàn bịa đặt. Khi các phòng thí nghiệm phân tích thành phần của muối hồng bằng những thiết bị cực kỳ hiện đại, họ thực sự có thể phát hiện hàng chục nguyên tố hóa học khác nhau. Ngoài natri và clo, hai thành phần chính tạo nên muối ăn, còn xuất hiện dấu vết của sắt, kali, magie, canxi, mangan, kẽm, đồng, sodium và rất nhiều nguyên tố khác. Nhưng có một chi tiết cực kỳ quan trọng mà quảng cáo thường không nhắc tới. Phần lớn các khoáng chất này tồn tại với lượng cực kỳ nhỏ, đôi khi chỉ vài phần triệu, thậm chí là vài phần tỷ. Nói chung, nếu bạn lấy 1 triệu hạt cát thì cũng chỉ có vài hạt là chứa những khoáng chất ấy. Điều này giống như một lời nói rằng một nồi phở có tới 30 loại gia vị khác nhau. Nghe thì cũng rất là khủng khiếp. Nhưng nếu trong số đó có 20 loại vị, chỉ có 1/1000 trong một hạt tiêu thì gần như bạn sẽ không cảm nhận được tác dụng của nó. Khoảng 95 cho đến 98% của muối hồng Himalaya vẫn là natri clorua, tức là gần giống muối ăn bình thường, phần còn lại mới là các khoáng chất khác. Đây là điểm khiến nhiều người thất vọng nhất. Ăn muối hồng có bổ sung được khoáng chất hay không? Câu trả lời là có, nhưng mà rất ít. Đúng là chúng có tồn tại nhưng lượng quá nhỏ để trở thành nguồn dinh dưỡng đáng kể. Chẳng qua là họ quảng cáo và kể chuyện cá hay. Nói là muối hồng Himalaya nhưng mà thực ra cách Himalaya cả hàng trăm cây số. Nó là 84 khoáng chất nhưng phần lớn thì đều tồn tại dưới những vi lượng rất nhỏ. Và khi tất cả những yếu tố đó kết hợp với nhau, còn cả câu chuyện của Alexander Đại Đế nữa, chỉ là truyền thuyết. Người mua không còn cảm thấy mình đang mua muối nữa, họ cảm thấy mình đang mua một sản phẩm cao cấp, tự nhiên và tốt cho sức khỏe. Rồi còn có cả câu chuyện lịch sử. Đó chính là sức mạnh của thương hiệu và cũng là lý do giá của muối hồng có thể cao gấp hàng chục lần muối ăn thông thường, dù thành phần chính của cả hai thì vẫn là natri clorua. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.